Tại sao lại gọi là Phật cô đơn? Cách đây gần nửa thế kỷ, khi những thanh niên xung phong băng rừng để đào kênh dẫn nước và khai phá vùng đất hoang sơ ở nông trường Bình Chánh, khi đó họ đã phát hiện một tượng Phật Thích Ca to lớn đang ngồi thiền trơ trọi giữa khu rừng vắng. Họ đã đặt tên cho bức tượng là Phật cô đơn. Cô đơn ở đây là đơn độc, lẻ loi và cô quạnh chỉ có mình ta. Nhưng nếu xét hai từ cô đơn về mặt tâm thức và ý niệm của một nhà hiền triết vĩ đại như Đức Phật thì sẽ như thế nào? Trong các cõi của thế giới, Đức Phật là đấng đại giác ngộ, một bậc hiền triết siêu việt của thế gian. Phật có cô đơn không? Dĩ nhiên là Ngài không cô đơn, bởi chánh pháp của Ngài mặc dù đã trải qua gần 2.600 năm và cho đến tận ngày nay và kể cả trong tương lai, triết lý đạo pháp của Ngài vẫn không ngừng lan tỏa đến vô số chúng sanh trong vô lượng muôn kiếp, cũng như để lại dấu ấn sâu đậm trên toàn thế giới. Có chăng chính chúng ta mới là những người cô đơn khi chúng ta đi ngược lại với giáo lý và chính pháp của Đức Phật? Và đến với video này, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về chùa Phật Cô Đơn ở Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh. Quý vị vui lòng cho lượt like, lượt subscribe cũng như chia sẻ video này để cùng tôi lan tỏa cho mọi người ở xa gần cùng biết đến những tư liệu quý hiếm về Phật Cô Đơn cũng như nơi hành hương linh thiêng của vùng đất Phật ở thành phố Hồ Chí Minh. Chùa Phật Cô Đơn là tên gọi trong dân gian. Tên gọi này được các Phật tử thường xuyên sử dụng, riết rồi thành quen. Tên chính thức của ngôi chùa tráng lệ này là Thanh Tâm Tự. Ngoài ra, ngôi chùa này cũng có tên khác là Bát Vũ Phật Đài. Chùa Thanh Tâm ngày nay ở địa chỉ ấp 1, xã Lê Minh Xuân, huyện Bình Chánh, cách trung tâm của thành phố Hồ Chí Minh khoảng 30 km về hướng Tây Nam. Và đến với Thanh Tâm Tự ngày nay, quý vị sẽ thấy được sự thay đổi của vùng đất từng là một nơi hoang hóa ở ven ngoại thành của thành phố Hồ Chí Minh về hướng Tây. Và bây giờ chúng ta cùng bước vào bên trong Thanh Tâm Tự để tìm hiểu về tượng Phật Cô Đơn. Ngược dòng lịch sử, vào khoảng năm 1955, cư sĩ Ngô Chí Bình, pháp danh là Thiện Bảo, với tâm nguyện xây dựng một ngôi tam bảo làm chỗ nương tựa tâm linh cho đồng bào noi gương sống đạo đức theo lời Phật dạy. Ông đã phát tâm cúng dường khoảng 30 hecta đất của gia đình, trong đó có việc tôn tạo ngôi chùa Thanh Tâm ở bên bờ kênh Cầu Sáng. Tên chùa là Thanh Tâm với ý nghĩa là để nhắc nhở cho người đời hãy biết giữ lòng trong sạch khi sống ở thế gian, cũng như mỗi khi bước vào chùa chiêm bái. Chùa Thanh Tâm được hoàn thành và an vị Phật vào ngày 12 tháng 7 năm 1956. Tại đây, ngay từ buổi ban đầu ấy, một nhánh bồ đề được chiết cành từ gốc Đại Thọ Bồ Đề Benares ở Ấn Độ, nơi mà Đức Thế Tôn tọa thiền, đã được trồng ở đây để nhắc nhở cho du khách thập phương về gốc tích của đạo Thiên. Đến tháng 9 năm 1957, biết chùa Phật học Xá Lợi tại quận 3 đang đúc tượng Phật, cư sĩ Ngô Chí Bình có ý định qua chùa Xá Lợi mượn khuôn đúc tượng Phật về để đúc tượng. Thế nhưng trước đó tại chùa Xá Lợi, sau khi đúc xong một bức tượng Phật Thích Ca, đến giai đoạn rước tượng vào chánh điện an vị trường tồn, thì tượng không vào được chánh điện vì quá to. Giống như là duyên lành hội ngộ, Tổng thư ký Hội Phật học Nam Việt lúc bấy giờ, hội trưởng là ngài Mai Thọ Truyền, sau khi đã thảo luận cùng với ban trị sự và hội viên, đã quyết định hiến tặng bức tượng Phật Thích Ca cho chùa Thanh Tâm. Tượng Phật Thích Ca do nhà điêu khắc Trương Đình Ý chỉ huy gia công tại chùa Xá Lợi theo đơn đặt hàng của Hội Phật học Nam Việt. Sau khi đúc xong tượng cao 4,8 m, chiều ngang tính từ 2 gối, rộng 4 m, nặng khoảng 4 tấn. Ngài ngồi trên đài sen cao khoảng 1,2 m. Thế nhưng việc di chuyển bức tượng từ trung tâm của đô thành Sài Gòn mà về đến chùa Thanh Tâm giữa đồng không mông quạnh lúc bấy giờ là vô cùng khó khăn,
bởi vì đường đi vô cùng trắc trở, chỉ là đường đất lối mòn, xe tải trọng lớn không thể đi được. Cư sĩ Bình cùng các chư vị tôn đức và cư sĩ khác lúc đó đã tổ chức nhiều cuộc cầu nguyện, chuyên tâm trì tụng kinh kệ trong một thời gian dài liên tục, và nhờ năng lực hộ trì đó, nhiều duyên lành huyền nhiệm đã xuất hiện, và cư sĩ Bình xin được chia tưởng thành hai phần. Trong di cảo của cư sĩ Ngô Chí Bình đã kể lại, xin được trích đoạn như sau. Ngày 17 tháng 8 nhuần Đinh Dậu, đúng 6 giờ ban mai, bổn thân tôi đứng nguyện cho thợ khởi công lập vàng khai tượng, đục ngang giữa, chia hai phần trên và dưới y theo lời Phật dạy. Bán thân trên để lại nguyên vẹn niêm phong trong thùng, còn phần dưới rã ra 41 tảng lớn độ 2 người khiêng. Ngày 29 tháng 8 nhuần Đinh Dậu, tôi cho trực thăng chuyển các mảnh tượng về đến Thanh Tâm Tự, cầu sáng Đức Hòa. Tới nơi hồi 12 giờ đúng ngọ. Hết đoạn trích. Sau đó, ông đã cho khởi công xây dựng Bát Bửu Phật Đài cách chùa Thanh Tâm khoảng 100 mét, làm nơi bài trí tượng Phật. Bát Bửu Phật Đài được xây dựng bằng bê tông cốt thép, dựa theo mô hình mẫu bằng thạch cao do kiến trúc sư Võ Đức Diên hiến tặng cho cư sĩ Ngô Chí Bình. Bát Bửu Phật Đài được khởi công xây dựng từ năm 1959 và hoàn thành vào năm 1961. Kể từ giai đoạn này, chùa có tên là Bát Bửu Phật Đài. Bởi kiến trúc của Phật Đài rất nổi bật, nền móng của Phật Đài cao 3 mét, xung quanh có 4 cầu thang, mỗi cầu thang có 21 bậc bước lên. Đến tháng 3 năm 1961, cư sĩ Bình cho người ráp nối các phần của bức tượng lại như lúc ban đầu. Từ ngày 22 đến ngày 25 tháng 8 năm 1961, cũng chính là mùa Vu Lan báo hiếu, chùa Thanh Tâm đã làm lễ an vị tượng Phật Thích Ca đã được ráp nối hoàn thiện trên Bát Bửu Phật Đài trong niềm hoan hỷ của đông đảo tăng ni và Phật tử. Và kể từ sau lễ an vị tượng Phật Thích Ca, chiến tranh tại miền Nam bắt đầu bước vào giai đoạn leo thang đầy căng thẳng. Dân trong vùng bắt đầu tản cư đi nơi khác. Các trận đánh lớn liên tục diễn ra ở vùng gần khu vực cầu sáng và cả ở chùa Bát Bửu Phật Đài. Lần lần không còn ai dám lui tới chùa này, bởi vì nơi này đã trở thành nơi cấm địa. Đến tháng 2 năm 1965, Bát Bửu Phật Đài trúng một trái sáng từ máy bay ném xuống, dẫn đến bị cháy rụi phần mái lập bằng cỏ tranh. Đến tháng 11 cùng năm, chùa Thanh Tâm cũng bị trúng bom, sập nát hoàn toàn, chỉ còn lại nền móng của ngôi chùa đổ nát. Như vậy thì trải qua những năm tháng chiến tranh, bom đạn tàn phá xóm làng, thiêu rụi cả mái che Phật Đài, chùa Thanh Tâm thì bị bom san phẳng. Chỉ riêng ngôi Phật Đài cùng với kim thân của Đức Phật dù bị nhiều thương tích do bom đạn, nhưng mà Ngài vẫn an nhiên tọa thuyền ở nơi hoang vắng này. Lúc này thì cỏ cây đã mọc thành rừng trên Bát Bửu Phật Đài và nền cũ của chùa Thanh Tâm. Đến tháng 3 năm 1974, khi hay tin một đơn vị của quân lực Việt Nam Cộng Hòa đóng quân ở đây đã dời đi, sự lưu thông đã dễ dàng, đồng bào đi lánh nạn đã trở lại vùng đất cũ để sanh cơ lập nghiệp. Cư sĩ Bình đã nhiều lần trở lại. Ông cho dọn con đường từ nền cũ chùa Thanh Tâm ra tới Phật Đài, cho đốn cây để làm cột, dựng nhà, làm trường học cho trẻ em. Về tượng Phật bị vết đạn bắn, ông Bình kêu thợ trám lại, ráp lại những cánh hoa sen chung quanh liên đài. Sau ngày 30 tháng 4 năm 1975, chiến tranh kết thúc, ngôi chùa Bát Bửu Phật Đài vẫn ít người lai viếng và khu vực này dần dần trở nên hoang vắng như xưa. Đến năm 1976, có những đoàn thanh niên xung phong lên khai phá thí điểm ở vùng đất hoang sơ huyện Bình Chánh. Đã có một lực lượng đơn vị thanh niên xung phong được đưa đến khu vực chùa Thanh Tâm khi xưa để đào kênh thông nước xả phèn. Hết giờ lao động thì họ tìm nơi có bóng mát để nấu nướng, sau đó tìm chỗ ngả lưng nghỉ mát.
Những người may mắn lao động gần khu vực có tượng Phật Lộ Thiên thì họ vào nghỉ bên dưới Phật đài Bát Bửu. Khi đó họ bước theo cầu thang lên Phật đài để ngắm tượng Phật có nét mặt bao dung hiền từ, đang ngồi giữa cánh đồng hoang vắng, không hương khói. Rồi bỗng trong tâm thức của họ lóe lên hai chữ cô đơn. Rồi họ đặt tên cho tượng Phật Bát Bửu ở Phật đài là Phật Cô Đơn. Sau đó hết thời gian lao động, họ về lại thành phố và kể lại chuyện đã gặp được tượng Phật Cô Đơn ở nơi họ làm thủy lợi. Sau này thì có nhiều người có tánh hiếu kỳ lần mò đi viếng tượng Phật để xem ra sao, coi có phải như vậy không. Rồi 1 đùng 10, 10 đùng trăm, lần hồi tên Phật Cô Đơn lan tỏa trong tâm thức của hàng ngàn Phật tử. Và kể từ đó tên này được lưu truyền trong dân gian cho đến ngày nay. Đến năm 1998, Bát Bửu Phật đài được chỉnh trang. Chùa đã xây dựng nhiều công trình, nhà tiếp khách, phòng phát hành kinh sách và cổng tam quan. Chính vì tượng Phật Thích Ca Mâu Ni vẫn tồn tại nguyên vẹn trong vùng đất bị bom đạn cày xới trơ trụi, khiến cho Phật tử, người dân tin rằng tượng rất linh thiêng, tiếng lành đồn xa. Tượng Phật Cô Đơn được đông đảo Phật tử, người dân ở khắp nơi đổ về chiêm bái và lễ Phật. Nhưng mà bên cạnh đó thì vào giai đoạn trước cũng đã kéo theo nhiều hệ lụy và mê tín chèo kéo khách viếng chùa. Đến năm 2017, chùa đã được xây dựng lại toàn bộ và đổi tên thành chùa Thanh Tâm, quay lại như tên cũ của ngày xưa. Và trải qua nhiều năm xây dựng, chùa Thanh Tâm ngày nay đã trở nên tráng lệ, có kiến trúc rất đẹp mắt. Cổng tam quan của chùa được xây dựng cao to và vô cùng trang nghiêm, với đường chạm trổ uốn lượn và vô cùng tinh xảo. Và quý vị thấy đó, chùa Thanh Tâm là chốn thanh tịnh, mát mẻ với nhiều tàn cây xanh, lúc nào cũng đầy tiếng chim hót. Trong khuôn viên của chùa trồng và bài trí rất nhiều hoa kiển, thảm cỏ và tiểu cảnh. Nơi đây cũng bày trí nhiều tượng Phật có kích thước lớn nhỏ, được tạo tác tinh xảo và đẹp như những tác phẩm nghệ thuật. Khuôn viên của chùa thì được phân thành 2 khu vực sinh hoạt tín ngưỡng và khu vực nội viện giới hạn. Ngày hôm nay khi tôi đi vào tham quan chùa Thanh Tâm, thời điểm thì đại điện của chùa đã đóng cửa nên là không thể vào bên trong để quay lại được cho quý vị xem. Và cách chùa Thanh Tâm không xa chính là Học viện Phật giáo Việt Nam cơ sở tại thành phố Hồ Chí Minh. Và cạnh Học viện Phật giáo chính là nơi sinh hoạt, nghỉ ngơi cũng như là tu tập của các ni sinh tại Học viện Phật giáo. Do số lượng ni sinh tại Học viện Phật giáo rất đông, ni xá của học viện không còn đủ chỗ cho chư ni nội trú, cho nên trưởng lão viện trưởng đã cho một số lượng ni sinh sang chùa Thanh Tâm để nội trú, để cho các ni sinh vừa học vừa rèn luyện đạo hạnh thiền môn. Và sau khi hết giờ học thì các ni sinh làm vườn, trồng hoa và chung tay tôn tạo cho cảnh quan của Thanh Tâm tự ngày càng đẹp hơn. Và cũng xin tiết lộ một thông tin rất thú vị, đó là chùa Phật Cô Đơn là nơi cầu tình duyên rất nổi tiếng. Nhờ sở hữu tên gọi khá độc đáo mà nhiều người tin rằng khi đến với chùa Phật Cô Đơn cầu duyên sẽ được Đức Phật gia hộ sớm thoát khỏi sự cô đơn và con đường tình duyên cũng sớm được viên mãn. Ngôi chùa đặc biệt đông khách vào các ngày cuối tuần, ngày rằm, ngày mùng 1, đặc biệt là dịp lễ tình nhân 14 tháng 2. Các bạn trẻ cũng đổ về cầu duyên khá nhiều. Riêng về câu chuyện cầu tình duyên thì điều này sẽ tùy thuộc vào niềm tin và tấm lòng thành của mỗi người trong đức tin và trong cuộc sống. Như vậy, tôi và quý vị vừa tham quan được Thanh Tâm tự, vừa tìm hiểu được lịch sử của tượng Phật Cô Đơn tại nơi thánh địa Phật giáo ở ngoại ô thành phố Hồ Chí Minh. Thì xin cảm ơn tất cả quý vị đã ủng hộ cho kênh và xin hẹn gặp lại quý vị ở một câu chuyện tiếp theo. Và cũng xin quý vị chia sẻ video này để nhiều người được biết đến một thánh địa thiền môn ở ngoại ô thành phố Hồ Chí Minh và đặc biệt là một nơi rất nổi tiếng như là chùa Phật Cô Đơn này.